Bạn đã thấy cách phép toán tích chập cho phép bạn triển khai một bộ phát hiện cạnh dọc. Trong video này, bạn sẽ học sự khác biệt giữa các cạnh dương và âm. Đó là sự khác biệt giữa chuyển đổi cạnh từ sáng sang tối so với từ tối sang sáng. Và bạn cũng thấy các loại bộ phát hiện cạnh khác, cũng như cách để một thuật toán học, thay vì chúng ta phải viết mã thủ công một bộ phát hiện cạnh như chúng ta đã làm từ trước đến nay. Vì vậy, hãy bắt đầu. Đây là ví dụ bạn đã thấy từ video trước, nơi bạn có hình ảnh này, 6 x 6, sáng ở bên trái và tối ở bên phải, và tích chập nó với bộ lọc phát hiện cạnh dọc dẫn đến việc phát hiện cạnh dọc ở giữa hình ảnh. Điều gì xảy ra nếu một hình ảnh mà màu sắc bị đảo ngược, nơi nó tối hơn ở bên trái và sáng hơn ở bên phải? Vì vậy, các số 10 bây giờ ở nửa bên phải của hình ảnh và các số 0 ở bên trái. Nếu bạn tích chập nó với cùng một bộ lọc phát hiện cạnh, bạn sẽ nhận được âm 30 thay vì 30 ở giữa. Và bạn có thể vẽ nó như một bức tranh có thể trông như thế. Vì vậy, bởi vì sắc thái của sự chuyển đổi bị đảo ngược, các số 30 bây giờ cũng bị đảo ngược. Và âm 30 cho thấy rằng đây là một sự chuyển đổi từ tối sang sáng chứ không phải từ sáng sang tối. Và nếu bạn không quan tâm đó là trường hợp nào trong hai trường hợp này, bạn có thể lấy giá trị tuyệt đối của ma trận đầu ra này. Nhưng bộ lọc cụ thể này tạo ra sự khác biệt giữa các cạnh từ sáng sang tối so với từ tối sang sáng. Hãy xem thêm một số ví dụ về phát hiện cạnh. Bộ lọc 3 x 3 này mà chúng ta đã thấy cho phép bạn phát hiện các cạnh dọc. Vì vậy có lẽ bạn không nên ngạc nhiên quá nhiều khi bộ lọc 3 x 3 này sẽ cho phép bạn phát hiện các cạnh ngang. Vì vậy, như một lời nhắc nhở, một cạnh dọc, theo bộ lọc này, là một vùng 3 x 3 nơi các pixel tương đối sáng ở phần bên trái và tương đối tối ở phần bên phải. Vì vậy, tương tự, một cạnh ngang sẽ là một vùng 3 x 3 nơi các pixel tương đối sáng ở trên cùng và tương đối tối ở hàng dưới cùng. Vậy đây là một ví dụ. Đây là một ví dụ phức tạp hơn, nơi bạn có ở đây các số 10 ở góc trên bên trái và góc dưới bên phải. Vì vậy, nếu chúng ta vẽ cái này như một hình ảnh, đây sẽ là một hình ảnh tối hơn ở nơi có số 0. Vì vậy, tôi sẽ tô bóng các vùng tối hơn và sau đó sáng hơn ở góc trên bên trái và góc dưới bên phải. Và nếu bạn chập cái này với một bộ phát hiện cạnh ngang, bạn sẽ nhận được cái này. Và chỉ cần lấy một vài ví dụ, số 30 này ở đây, tương ứng với vùng 3 x 3 này, nơi thực sự có các pixel sáng ở trên cùng và các pixel tối hơn ở phía dưới, ở đâu đó quanh đây. Và vì vậy, nó tìm thấy một cạnh dương mạnh ở đó. Và số âm 30D này tương ứng với vùng này, mà thực ra sáng hơn ở phía dưới và tối hơn ở trên cùng. Vì vậy, đó là một cạnh âm trong ví dụ này. Và một lần nữa, như là, đây là một loại hiện vật của thực tế là chúng ta đang làm việc với các hình ảnh tương đối nhỏ. Bạn biết đấy, đây chỉ là một hình ảnh 6 x 6, nhưng những giá trị trung gian này như âm 10 này, chẳng hạn, chỉ phản ánh thực tế là bộ lọc đó ở đây. Nó bắt được một phần của cạnh dương ở bên trái và một phần của cạnh âm ở bên phải. Và vì vậy, kết hợp những thứ đó lại với nhau, nó cung cấp cho bạn một số giá trị trung gian. Nhưng nếu đây là một hình ảnh rất lớn, giả sử 1000 x 1000, hình ảnh với loại mẫu bàn cờ này, thì bạn sẽ không thấy các vùng chuyển tiếp này của hàng chục. Các giá trị trung gian sẽ khá nhỏ so với kích thước của hình ảnh. Vì vậy, tóm lại, các bộ lọc khác nhau cho phép bạn tìm các cạnh dọc và ngang. Hóa ra là bộ lọc phát hiện cạnh dọc 3 x 3 với việc sử dụng chỉ là một lựa chọn có thể. Và trong lịch sử, trong tài liệu thị giác máy tính, đã có một cuộc tranh luận khá nhiều về việc bộ số nào là tốt nhất để sử dụng. Vì vậy, đây là một thứ khác mà bạn có thể sử dụng. Có thể là 1, 2, 1, 0, 0, 0, âm 1, âm 2, âm 1. Đây được gọi là bộ lọc Sobel. Và lợi thế của điều này là nó đặt trọng số lớn hơn một chút cho hàng trung tâm, pixel trung tâm. Và điều này làm cho nó có thể mạnh mẽ hơn một chút. Nhưng các nhà nghiên cứu thị giác máy tính cũng sẽ sử dụng các bộ số khác, giống như thay vì 1, 2, 1, có lẽ nên là 3, 10, 3, và sau đó là âm 3, âm 10, âm 3. Đây được gọi là bộ lọc Shaw.
và điều này có các thuộc tính hơi khác một chút. Và đây chỉ là để phát hiện cạnh dọc. Và nếu bạn lật nó 90 độ, bạn sẽ có được phát hiện cạnh ngang. Và với sự phát triển của học sâu, một trong những điều chúng ta học được là khi bạn thực sự muốn phát hiện các cạnh trong một số hình ảnh phức tạp, có thể bạn không cần các nhà nghiên cứu thị giác máy tính chọn thủ công 9 số này. Có thể bạn chỉ có thể học chúng và coi 9 số của ma trận này là các tham số mà sau đó bạn có thể học bằng cách sử dụng lan truyền ngược. Và mục tiêu là học 9 tham số để khi bạn lấy hình ảnh 6x6 và chập nó với bộ lọc 3x3 của bạn, thì điều này sẽ cung cấp cho bạn một bộ phát hiện cảnh tốt. Và những gì bạn thấy trong các video sau là chỉ bằng cách coi 9 số này là tham số. Bạn biết đấy, lan truyền ngược có thể chọn học 1, 1, 0, 0, 0, âm 1, âm 1, hoặc học một bộ lọc Sobel, hoặc học một bộ lọc Shaw, hoặc có nhiều khả năng học một cái gì đó khác, thậm chí còn tốt hơn trong việc nắm bắt các thống kê của dữ liệu của bạn so với bất kỳ bộ lọc nào được mã hóa thủ công này. Và thay vì chỉ các cạnh dọc và ngang, nó có thể học để phát hiện các cạnh ở 45 độ, hoặc 70 độ, hoặc 73 độ, hoặc ở bất kỳ hướng nào mà nó chọn. Và vì vậy, chỉ bằng cách để tất cả những con số này là tham số và học chúng một cách tự động từ dữ liệu, chúng ta thấy rằng mạng neuron có thể thực sự học các đặc trưng cấp thấp, có thể học các đặc trưng như cạnh, thậm chí còn mạnh mẽ hơn so với các nhà nghiên cứu tính toán thường có thể mã hóa những thứ này bằng tay. Nhưng cơ sở của tất cả các phép tính này vẫn là phép toán tích chập này. Cho phép lan truyền ngược học bất kỳ bộ lọc 3x3 nào mà nó muốn, và sau đó áp dụng nó trên toàn bộ hình ảnh, ở vị trí này, ở vị trí này, ở vị trí này, để xuất ra bất kỳ tính năng nào mà nó đang cố gắng phát hiện, có thể là các cạnh dọc, hoặc các cạnh ngang, hoặc các cạnh ở một số góc độ khác, hoặc thậm chí một số bộ lọc khác mà chúng ta thậm chí có thể không có tên trong tiếng Anh. Vì vậy, ý tưởng rằng bạn có thể coi 9 con số này là các tham số để học đã là một trong những ý tưởng mạnh mẽ nhất trong thị giác máy tính. Và sau này, trong khóa học này, cuối tuần này, chúng ta sẽ thực sự nói về chi tiết về cách bạn thực sự sử dụng lan truyền ngược để học 9 con số này. Nhưng trước tiên, hãy nói về một số chi tiết khác, một số biến thể của phép toán tích chập cơ bản. Trong 2 video tiếp theo, tôi muốn thảo luận với bạn về cách sử dụng phần đệm cũng như các sải bước khác nhau cho các tích chập. Và 2 điều này sẽ trở thành những phần quan trọng của khối xây dựng tích chập này của mạng neuron tích chập. Vì vậy, hãy đi đến video tiếp theo.